Thời trước, tác giả Nguyễn Bính. Sáng trăng sáng cả vườn chè, một gian nhà nhỏ đi về có nhau. Vì tầm tôi phải chạy dâu, vì chồng tôi phải qua cầu đắng cay. Chồng tôi thi đỗ khoa này, bỏ công kinh sử từ ngày lấy tôi. Kẻo không rồi chúng bạn cười rằng tôi nhan sắc cho người say xưa. Tôi hằng khuyên sớm khuyên trưa, anh chưa thi đỗ thì chưa động phòng. Một quan là 600 đồng, chắt chiu tháng tháng cho chồng đi thi. Chồng tôi cưỡi ngựa vinh quy, hai bên có lính hầu đi dẹp đường. Tôi ra đứng tận góc làng, chồng tôi xuống ngựa cả làng ra xem. Đêm nay mới thật là đêm, ai đem trăng dài lên trên vườn chè.